Hello, chào mừng mọi người đến với series 1 tháng ở Trung Quốc của Annie nha. Nếu mọi người có theo dõi hành trình Lệ Giang của mình ở những tập trước thì cũng đã biết là mình đã có vài ngày lang thang ở Đại Nghiên Cổ Trấn, là khu được biết đến nhiều nhất, thường được gọi luôn là Lệ Giang Cổ Trấn. Nếu như chưa xem thì mọi người có thể ấn vào link ở góc màn hình nha. Nhưng thật ra là ở Lệ Giang không chỉ có một cổ trấn đâu mọi người. Ngoài Đại Nghiên còn có cổ trấn Thúc Hà và Bà Sa nữa. Thì ba cái khu cổ trấn này á, tuy là nằm cạnh nhau, cách nhau cỡ tầm 15-30 phút đi xe thôi, nhưng mà về cái vibe thì nó cũng có khác nhau nhiều nha. Nên là nếu mọi người đang phân vân là nên ở đâu khi đến Lệ Giang thì có khi là câu trả lời nằm ngay trong tập này đó. Vì tuần này là mình phải làm việc online chứ không thuần là đi du lịch khám phá, nên nhu cầu của mình lúc này là một cái không gian yên tĩnh nhưng vẫn chill và vừa có thể làm việc mà vừa có thể tận hưởng không khí cổ trấn ở Lệ Giang. Cho nên là mình đã chọn chuyển sang Thúc Hà thay vì là tiếp tục ở Đại Nghiên hay là đến Bạch Sa cổ trấn. Nhưng mà nếu có thể quay ngược lại thời gian thì có thể là mình sẽ làm khác đi một chút. Mọi người xem tiếp để biết khác thế nào và vì sao nha. Homestay buổi sáng đó mọi người. Cái này là cái hẻm đi vô cái chỗ home của tôi nè mọi người. Nên nó ghi nè, The home of Ajun and his friends. Ajun Dỗ Cơ. Xong rồi đi ra đây là ngay cái lối vào của trấn luôn rồi. Đây là sáng sớm, nói sớm thì chứ thật ra cũng 9 giờ, nhưng mà tại vì ở đây toàn là 10 giờ người ta mới mở cửa, nên 9 giờ cũng sớm. Tôi đi dạo trấn kiếm đồ ăn sáng. Sáng hơi xe lạnh nha mọi người, mặc có một cái lớp áo mỏng bên trong là áo hay vậy. Nhưng mà tại vì lát trưa nắng lên là nó nóng. Chung là ở đây nó chỉ lạnh vào lúc sáng sớm và buổi tối thôi. Ở đây nó có bán đồ ăn sáng, thấy đông người ăn quá nha. Có nên ăn ở đây không nhỉ? Hay là vào trấn nhỉ? Hay cứ vào trấn trước đi. Tại vì trời hơi lạnh đó mọi người, nên tôi quyết định là tôi sẽ quay lại cái quán hồi nãy để tôi vô ăn. Vô ăn né gió một chút xíu. Có khi phải quay về lại home để lấy cái khăn. Nãy quên lấy cái khăn theo. Nên lấy theo cái khăn, cái khoác á. Cái khăn khoác màu trắng của tôi. Cuối cùng tôi đã vô cái tiệm này rồi mọi người. Đây là cái menu của tiệm. Tôi đã gọi cái món này với lại được. Thấy. Cho ít điểm, xào thằng. Nóng quá không cầm cái ly lên được. Trời đang se lạnh nên tôi order một tô hoành thánh và một ly sữa đậu nành nóng ít đường nè mọi người. Đây tô hoành thánh của tôi nha. Tô hoành thánh này thì ăn cũng tạm thôi, nhưng mà cái nước lèo thì hơi bị mặn á mọi người. Ai mà không thích ăn mặn thì mình nghĩ là nên gọi món khác hoặc là thử ở tiệm khác xem sao nha. Ăn xong thì mình ghé về homestay lấy cái khăn choàng rồi lại ra dạo trấn. Chỗ mình ở là gần cổng bắc của cổ trấn Thúc Hà. Từ phía homestay đi ra thì đi bộ vài phút là đã có thể vào trấn rồi, rất là tiện lợi. Sáng sớm ở Thúc Hà nha mọi người. Thúc Hà vốn là một trong những cổ trấn lâu đời của vùng Lệ Giang. Dù ở đây đã được phát triển du lịch hơn 20 năm, nhưng nó không thương mại hóa và đông đúc như ở bên Đại Nghiên cổ trấn, cũng không mang đậm cái màu sắc check-in sống ảo như ở bên Bạch Sa. Cho nên là ở đây mọi người sẽ thấy cái nhịp của nó sẽ chậm lại hẳn, cùng với cái bầu không khí rất là mộc mạc và tĩnh lặng. Vẻ đẹp của Thúc Hà thì được ví như là một bức tranh thủy mặc Giang Nam với những cái cây cầu nhỏ bắc qua dòng nước và những ngôi nhà cổ nép mình bên suối, cùng với những con đường trà mã cổ đạo á mọi người. Này có cái máy này nó đùng đường đang mắc cười nữa. Cái đó người ta gọi là xà nẹo. Xà nẹo qua xà nẹo lại. Đây có mấy cái shop bán đồ cũng đẹp đó mọi người. Nhìn gì cũng muốn mua hết. Mà tiền đâu mua thì không biết. Hả? Giờ là 10 giờ sáng rồi mà cái trấn nó yên tĩnh vậy đó. Ui cái con mèo ở đằng kia dễ thương quá.
Ôi ù luôn một nồi. Nhìn mặt cái làm việc hả? Trời ơi, tôi đã lạc vô cái rừng mèo này rồi. Bữa tôi mua mấy cái bộ đồ này nè mọi người. Cái bộ treo màu xanh ở trên kia kìa. Chung là ở đây người ta hay mặc kiểu vậy đó, giống như gái quê rồi đó. Chắc mọi người cũng thấy tôi mặc mấy bữa rồi đó. Đấy là cái lúc mua là tại thấy ở đây người ta mặc xong rồi nó cũng hợp cảnh đó. Nhưng mà về mặc lên, tại vì mua không có được thử mọi người. Ý là tùy tiệm, có tiệm nó sẽ cho mình thử, tiệm nó không có cho. Cái lúc mà tôi mua ở bên Lệ Giang á, thì là cái tiệm đó nó không có cho thử, mà sáng sớm nữa tôi vô, tại tôi hay đi dạo phố sớm vậy nè, người ta mới mở hàng á, cái tôi cũng thấy ngại nên tôi cũng mua giúp cô một bộ. Mà tôi mua xong tôi về tôi mặc xong tôi cảm thấy chắc là đúng là mặc được ở đây thôi á, chứ đem về Việt Nam mặc chắc mọi người kêu trời nhỏ này lấy đâu bộ đồ sến súa vậy gì trời, không có hợp. Đem về chắc người ta nói nhỏ này dưới đâu quê lên. Ê, nhưng mà quê này là phải đi Vân Nam, quê của tôi ở Vân Nam mới có được cái bộ đồ đó nha mọi người. Phải muốn có là có đâu. Nhưng mà nói gì nói chứ nhìn đồ này mà muốn mua về rồi mặc không được, lúc đó tính sao. Thêm một cái tôi thích ở đây nữa là tại vì tôi hay nghe nhạc hoa á mọi người, xong rồi tôi cứ đi bộ trên mấy cái phố trấn này nè, thì quán cà phê hay là tiệm này tiệm kia người ta cứ mở nhạc á, mà mở chú nhạc của tôi nghe không à, nên tôi thấy nó rất là thân quen. Trời ơi, tôi cũng thích mấy cái nón này nữa nè mọi người. Nó là nhìn nó vui vui á. Trời, nhìn cưng không? Nhưng mà cái này về rồi sao đội? Này đội đi đâu? Bởi vì nghĩ là thấy dễ thương vậy đó, nhưng mà không biết là mua rồi đội đi đâu. Có nón kết nữa nè. Trời ơi, đẹp quá. Tôi đội thử một cái coi. Chứ tôi đã mua cái nón này rồi mọi người. Cái nón mắc nhất mà tôi từng mua luôn nha. Thật ra là cái món đồ mắc nhất mà tôi mua ở Trung Quốc luôn á, 368 tệ. Tức là tính ra tiền Việt là 1,4 triệu. Oh my god, mua cái nón 1,4 triệu. Nhưng mà tôi nghĩ nó là đồ thủ công á mọi người, cho nên là đồ thủ công mà mình không thể tính theo kiểu như là cái nón, một cái bucket hat bình thường được, chứ tôi mua cái bucket hat ở trong Miniso có 200.000 là cũng thấy là cũng mắc rồi đó. Mà nói chung là tôi thấy nó xinh, mà lúc mình đội lên á, tại hôm nay tôi mặc cái váy cũng là một cái váy thủ công hôm bữa mua 180 tệ, là cũng 600-700 ngàn á, là cũng thấy đắt á. Nhưng mà tôi nghĩ là tôi muốn giữ gì đó làm kỷ niệm, với lại nó cũng xinh. Xong rồi nói tóm lại là tại nó xinh thôi á, và nó đặc biệt nữa. Cái này ở Việt Nam thì không biết có ai đặt làm hay không hay là như nào, nhưng mà quan trọng là tại vì mình mua nó ở đây, khi mà mình đi thì nó có giá trị về kỷ niệm hơn là nếu mà về Việt Nam xong rồi đặt hàng Taobao hay là Shopee gì, đúng không? Cái oh my god, nhìn nè mọi người, con này con gì vậy ta? Con llama hả? Tôi không biết con này con gì nữa. Con cừu, con lạc đà, con llama, con... Hey, 你叫什么名字啊？你是什么？ Ê, em ơi. Tôi không biết con này là con gì nữa mọi người. Lông thì giống lông cừu, nhưng mà cái đầu nó không phải là con cừu mà nó giống con llama. Con llama tiếng Việt là con gì tôi cũng không biết nữa. Đó. Đi nha mọi người.
Ê, cái cầu này nó làm trơn lắm nha. Tôi không hiểu tại sao nó lại làm những cái viên đá này trơn như vậy luôn á. Đi không cẩn thận là té. Đi là phải lựa đi giữa mấy cái cỏ. Ở đây có một cái thử thách là mang giày cao gót đi cái cầu này. Ai dám chấp nhận thử thách đó. Nếu như ở thành cổ Lệ Giang có phố Sư Phân là trung tâm mua sắm sầm uất và náo nhiệt, thì con đường đoạn mình đang đi cũng là một cái phố Sư Phân của cổ trấn Thúc Hà đó mọi người. Còn cái cầu mình vừa đi qua là cầu Thanh Long với hơn 400 năm tuổi do dòng họ Mộc xây dựng. Chiếc cầu này từng là lối đi chính của các đoàn ngựa thồ trên con đường tơ lụa Trà Mã cổ đạo xưa, và bây giờ thì nó trở thành một trong những điểm check-in nổi tiếng ở đây. Mua nhẫn nha mọi người. Bây giờ đi kiếm mấy chiếc nhẫn nào nó hợp với mình. Kiếm vài chiếc nhẫn nào mà vừa tay tôi. Hôm nay chắc là ngày trưa tiền rồi mọi người ơi. Tôi đã mua 2 cái nhẫn. 你们老家这么好看？ Nhẫn phỉ thúy. Hôm bữa ở bên kia thì mua mấy cái vòng này cứ 7 tệ một vòng á, xong rồi mình lựa thôi, giống như hồi nãy tôi lựa nhẫn á, thì ở bên kia là lựa vòng. 7 tệ một vòng mà 5 vòng thì tặng một, cái tôi vô tôi mua một èo. Nói chung là tôi tốn tiền vô mấy cái này thôi đó. Mà đi du lịch mà không lẽ không mua đồ đúng không? Sao được? Ở đây người ta đang trồng hoa nè mọi người. Một cái vườn hoa người ta đang trồng. Nói chung là cái trấn này thì nó sẽ cổ và nó sẽ yên tĩnh hơn, nó đơn sơ hơn là cái trấn ở bên Lệ Giang mà mọi người hay đi á. Bên đó thì nó touristic hơn, nó đã được khai thác để kinh doanh du lịch rồi nên nó sẽ nhiều khách du lịch nè, người ta làm hàng quán ồn ào hơn. Bên đây thì nó kiểu đúng cái vibe trấn hơn á. Ở đây bán mấy cái váy, mấy cái đồ dân tộc nè mọi người, làm tôi nhớ tới đồ Hơ Mông của mình quá. Giống mấy cái váy, chân váy dân tộc Hơ Mông của mình không? Này là quán bán đồ ăn nè, cũng xinh ghê luôn á. Bên đây lại có ngựa, mà ngựa ở đây to nha, lông dài, nhìn nó lai lai giống con lừa sao á mọi người. Xong người ta có cái dịch vụ là cưỡi ngựa đi khắp trấn, xong rồi chụp hình đó, như cô này nè. Con ngựa này xinh quá ha, nhiều lông nữa. Này. Nhưng mà đi kế mấy em này hơi thúi nha. Tôi lại đi lang thang không biết là mình đi đâu nữa. Ôi, ở đây giống như là cái chợ phiên hả? Buổi sáng vậy mọi người. Vui vậy. Nhiều khi đi dọc vậy mà khám phá ra được nhiều nha. Rồi, trái cây nhìn ngon quá nè. 这蓝莓怎么卖呀？这个25，这个30，这个25。一斤呢？一斤。你试吃啊？可以试试嘛。可以随便尝的，可以随便吃，随便尝。您今年多大年龄了，爷爷？现在身体怎么？您
小的也可以尝一下，小的也好吃。 Sao rồi? 你喜欢哪个口味你就买哪一个口味。觉得差不多，本来就是差不多，反正就是一个圆子一个方的。就是大的跟小的而已吧。啊，只是大的小的分开才算。那我拿这个1斤吧。基本上都是一个圆子。Mua blueberries mọi người ơi. Tôi đã mua một bịch blueberries là 30 tệ nửa ký nha. Một jin của 1 ký của Trung Quốc là bằng nửa ký của mình á, là 500 gram á. Ô hồi nãy tôi thấy cái khúc này có cái cây hoa hồng đẹp lắm, tôi phải quẹo qua tôi coi. Thì tôi mua một hộp. Nó cũng không quá ngọt đâu mọi người. Ý là ăn cũng không có quá ngọt đâu, cũng không phải là gọi là ngon xuất sắc hay là gì đâu, nhưng mà bữa giờ tôi cũng ít ăn trái cây á. Với lại bình thường ở Việt Nam tôi cũng không có ăn blueberries. Ăn dâu, ăn cam, ăn này kia thứ nhưng mà không có ăn blueberries. Cho nên là mua cái gì mà bình thường mình ít ăn. Nãy thấy có một cái cây hoa hồng mà cái mé bên đây rất là đẹp nha, cho nên là phải quẹo lại đi coi cái đã, xong rồi mới đi tiếp đi về. Chào mama. Mèo, mèo. Cái đường xinh mọi người. Đúng là trắng cổ phố cổ ở đây. Cái cây hoa, không phải hoa hồng. Cái cây này nó là cái hoa gì tôi cũng không biết tên nữa. Nhưng mà xinh ha. Ngay cái gốc này luôn. Trời ơi. Xinh quá. Đi đâu cũng thấy mấy cái gốc xinh xinh như này. Cộng thêm tại vì hôm nay có cái nón xinh ha. Này có cái đình này. Mọi người cũng hay ra đây để chụp ảnh các thứ. Đó. Nè, có cái bạn này đang chụp nè. Bạn này cũng thuê đồ đó, make up các thứ đi chụp. Này là đó bạn gái chụp vậy đó chứ bạn trai đi theo hầu thôi nha mọi người. Đúng là cổ trắng luôn á. Nè. Trời ơi, sao mà đẹp thế. Đây có con suối chảy này đẹp không mọi người. Trời ơi thơ quá đi. Rồi qua cái cầu chỗ mấy cô mà bán trái cây rồi đồ mà nãy mình mua á, liễu rủ. Bên đây thì lại là một quán cà phê chill nghe nhạc. Chill thiệt sự luôn. Trời ơi, giấc mộng này tôi không muốn tỉnh nha mọi người. Hãy để tôi được mơ lâu hơn một chút. Băng qua cái cầu này lại là đi về lại bên trong trấn. Bên kia là cái cầu trơn trơn mà lúc nãy tôi đi đó. Cái cầu nó song song với nhau. Đây là một cái quán lẩu mà tự chọn nè, vô lấy rau cái thứ. Quán này cũng ok phết nhỉ. Đi dạo buổi sáng xong thì mình về lại homestay lấy máy tính và ra quán cà phê ngồi làm việc cả buổi chiều luôn đó mọi người. Những ngày này mình chill nhẹ nhàng thôi chứ không có đi check-in khám phá quá nhiều điểm. Đến cuối tuần thì mình sẽ đi Shangri-La chơi và sau đó sẽ đi đến Đại Lý luôn. Cái quán cà phê này dễ thương mọi người.
Ở ngoài cái tiệm nhỏ xíu rồi nhưng mà vô trong là quá trời chỗ ngồi luôn, mà muốn ngồi đâu cũng được hết trơn. Nắng quá trời luôn. Tại hôm nay tôi phải làm việc nên là tôi sẽ chọn một góc ngồi. Góc này có vẻ dễ thương mà mát mẻ nữa. Nói vô đây ngồi. Để tôi coi cái góc bên đây nó có mát hơn. Cái góc này cũng hơi nắng. Ngồi góc đây để nhìn ra đường. Có vẻ bên đây mát mẻ hơn đó. Làm việc đến chiều tối thì mình về lại homestay và gặp một em gái người Việt Nam cũng đang đi du lịch Vân Nam một mình. Thế là hai chị em rủ nhau đi ăn tối ở cái quán lẩu này mà lúc sáng mình có đi ngang qua đó mọi người. Nồi nấm gà Vân Nam. siêu ngon luôn. Rồi em sẽ chụp lại. Chỗ ngồi trong cái quán này cũng xinh nha mọi người. Ngồi ngay lề đường vậy đó mà có dù á. Thơm, ngon. Thơm quá. Rẻ. Quá thơm luôn á. Khách sạn ở bên Thúc Hà nè mọi người. Buổi tối lên đèn dễ thương không? Đây là buổi tối người ta lên đèn rồi nè. Đó, dễ thương không? Có nguyên cái sân rộng. Xong có thể ngồi ngoài đây chill. Bên kia cũng có chỗ ngồi. Đây là coi thử phòng em có lạnh không? Phòng của tôi thì ở trên lầu. Bé này nó ở dưới đây. Good night. Tìm được cái quán cà phê này dễ thương lắm nè mọi người. Nó có cái vườn ở đằng sau nữa. Ai hay bây giờ. Hôm nay tôi vẫn làm việc nên là tôi rủ Vân Anh đi thử một quán cà phê khác để ngồi làm nè mọi người. Quán này á, thiệt ra là họ kinh doanh cả homestay và cà phê luôn. Chú này là chủ quán và rất là nhiệt tình nè. Chú dẫn mình vô bên trong, chọn chỗ ngồi thoải mái để ngồi làm việc. Bây giờ thì tôi sẽ tranh thủ làm việc đến chiều tối, sau đó hai chị em sẽ đi dạo phố và kiếm đồ ăn tối luôn nha. Đây là chiều thứ mấy nhỉ? Chiều thứ 5. Tụi tôi đi lanh quanh lang thang. Ôi trời ơi, cái nhà này nó còn có cái cầu ở trong nhà nữa. Tụi tôi đi lang thang lanh quanh ở Su Khở, Thúc Hà, U Khơ Cha Yu U Khơ Tran. Nó cũng là homestay luôn. Cái này cũng là homestay. Nói chung nguyên cái đường này toàn là homestay không á. Dễ thương quá nhờ. Ê, dễ thương nhờ. Vô coi không? Được không vậy? Kìa, nó ghi là top 8 ethnic ins kìa. Đạt giải gì đó. Top 8 ethnic ins. Ôi trời ơi, con chó mà như con heo vậy trời. Đây không có chỗ khỉ hết. 这边是客栈哦，可以看看吗？可以看一下吧。好没事。好，没有。哎，咪咪，咪咪，出去啦，咪咪。 dễ thương vậy. 这是花还是果？应有
Yên thảo树. 对，然后月底就可以过来吃了。 Ồ. 已经 Ê, 开 này 始 hạt anh trái anh đào nè. 几点说？ Trái anh đào lúc mà còn sống nè mọi người. 你要龙酒。 Wow. Wow, 好大，好大的一棵树。今年还提前了，以前是5、6月的。我说你那跟那儿贴不贴嘛？ Nhẹ nhẹ chú nhận, nó mà uống nhận. 502828 CYW 502828密码，然后 CYW 开头的都可以加。 Lại kêu người ta hả vuốt con đi đúng không? 502828。我站在旧时光的边缘，指尖都是熟悉的灰尘，风从未曾来过的远方，吹来一缕陌生的星辰。它落在掌心，微微烫人，像一句从未说出口的可能。我害怕它碎成黑夜，却更怕 Cái cây này là cái cây mà nó có mấy cái hạt đỏ đỏ xong rồi ngày Tết người ta chưng hả? Ông quên rồi, tự nhiên quên tên. 每一次奔走都靠近永恒一点。 Hôm nay em cũng hết việc rồi. Chị cũng chưa gọi là hết đâu nhưng mà có thể buông được chứ. Này, bên đây có bán cái trái gì lạ không mọi người? Ôi cái trái màu đen nữa kìa. Là cái gì? Trái gì? Nán qua. Khổ qua hả? Nán qua. Nán qua là trái gì? Cái trái bí ngô. À. Nhiều loại. Wow. Wow. Cho Ê, cái này là đấy. để đang trang trí chứ đâu ăn được đâu hả? 这个可以吃吗？吃不能吃，拿回家做白酱。它干了，你放在哪里都可以啊。 À, ủa giả hả? 它盘， tưởng 我 đồ 们 thật. 是盘的，随便盘嘛。它干了就轻轻的。 À, tưởng trái thật. Vậy thôi. 很轻。 Vậy thôi, tưởng trái thật. Ê, nhưng mà cái chỗ bán đồ bên đây dễ thương nè. Hình vẽ ở giữa bức tường này là hình tượng kim xí điểu, hay còn gọi là thần Garuda đó mọi người. Trong tôn giáo của người Nasi thì vị thần này đại diện cho quyền năng tối cao của tự nhiên, giúp che chở và bảo vệ cho vùng đất và con người nơi đây luôn được bình an. Đi trên đây người ta vẽ mấy cái chữ tượng hình của ngôn ngữ của người Nasi á. Hình như này gọi là chữ Đông Ba. Chữ tượng hình. Nhưng mà không đọc hiểu được mọi người. Cái này thường như chỉ có mấy cái thầy cúng hay mấy cái người mà kiểu rất là trí thức mới đọc được thôi. Tại vì hồi trước ông chủ khách sạn của mình ở bên Lệ Giang cũng là người Nasi, mà bạn đó nói là bạn đó cũng không đọc được chữ luôn. Bạn đó nói được tiếng Nasi nhưng mà không đọc được chữ Nasi. 直到宇宙学会我的脸，深呼吸，让肺叶盛满位置，闭上眼听 Quán cà phê, rượu, dễ thương à. Rượu vào đây quán rượu này. Chính nơi ghi là cafe chỉ bay. Có ban ngày bán cà phê, tối thì lên thành quán bar. ở đây ở cổ Trấn đúng nghĩa. Hôm qua chị đi Bạch Sa, giờ này nó đông mà nó ồn ào và nó náo nhiệt lắm. Tức là cái chỗ xúc thả của mình Là yên tĩnh nhất rồi đó. Đoạn này tụi mình đi về hướng cổng nam của cổ trấn. Càng đi thì mình càng thấy vắng và ít hàng quán bán đồ ăn hơn luôn đó mọi người. Mà ở đây ít người ta bán ít đồ ăn vặt. Ở bên Bạch Sa bán đầy luôn á. Em phải qua Bạch Sa em mới thấy. Nguyên một cái con đường nó bán đồ ăn vặt đầy luôn. ở xúc thả ít đáng hả? Ừ, lúc nào chị thấy ít á. Rồi. Cái bán
老板帮我看着一眼啊。 Ôi cái cây đẹp quá trời nè. Ồ, hoa đẹp nhờ. Xem này. Cái cây hoa này nở đẹp quá mọi người. Quá trời luôn nè. Nhưng mà nó chỉ được ở phía ngoài thôi, còn phía trong thì nó cũng không có được nhiều hoa lắm. Đường này nó cổ. Tại có cái tiệm này cũng dễ thương. Hello. Oh, 太可爱了。Đây là quán cà phê. Cái tòa này là tòa gì mà nó cổ, nó có cái tượng nữa. Ở bên đây có cây liễu. Đói bụng quá. Hơi bị đói nha mọi người. Bây giờ chắc đi kiếm cái gì đó ăn vặt. Mà sao cái cổ trấn này thấy người ta ít bán đồ ăn vặt ghê á. Mà mấy cái tiệm này nó đóng sớm á, chắc tại bên đây ít khách á. Này là cái quảng trường Music Square này đúng không? Đây chúng mình đã tới cái chỗ này gọi là quảng trường âm nhạc Music Square. Tối là người ta sẽ chơi nhạc hát hò ở đây. Bây giờ còn sớm cho nên chưa có gì hết. Cái tiệm này lên nhạc sớm rồi. Đi uống rượu nghe nhạc hả? Nhiều nhà hàng lắm. Nhưng mà cảm giác như mấy cái nhà hàng nó bán đồ ăn giống nhau. Toàn là cơm gì đâu không. Chứ không phải là đồ ăn vặt. Nó không phải là một cái con phố nhộn nhịp mà mấy bạn trẻ lui tới giống như kiểu bên Lệ Giang hay là Bạch Sa. Bên đây nó có một cái vibe rất là yên tĩnh. Phố này là cái gì nhỉ? Ra đường lớn. Phố vắng chị ạ. Nó giống như thành phố bị bỏ hoang á. Mà cái trang trí bên đây nó cũng kỳ nữa. Theo cái khúc mình ở thì ok. Cái khúc đó thì nó cổ trấn, nó vibe cổ trấn. Còn cái khúc này sao nó cứ phát giả rồi hoa giả, trái cây giả, rồi gấu bông, rồi màu sắc ghế đung đưa. Cái vibe ở bên đây nó kỳ sao á mọi người. Nó không có giống cái trấn mà tôi hình dung. Nói chung là cái trấn Rút Hà này nó cũng có nhiều cái phần lắm. Có những phần ok và có những phần không ok. Tìm được, đi hồi nãy giờ mới tìm được một quán đồ ăn vặt nè mọi người. Ủa là xúc xích này hả? Chứ không phải là cái nướng đá hả? 想吃呢有吗？看一下，这里有腰果有图片啊。北地小吃好吃呢。好的，谢谢. Hỏi thôi. Đấy là muốn tưởng cái cây lạp xưởng nướng đá. Em biết rồi. Có. Nhưng mà nó là sai lắm. Mấy ngoại đường. Ta thấy xe ở ngoài kia luôn, không mấy bắt xe qua bên Bạch Sa chơi. Chị đang cảm thấy là nó không có ok đó. Chị thấy kể cả nhảy múa nó cũng sẽ chán. Chứ nó không phải là cái nhảy múa mà hấp dẫn gì đâu. Chẳng có người gì nhỉ? Nó có bắn tay à? Cái khúc bên này của cái trấn nó hơi kỳ kỳ. Tôi quyết định là quay lại Bạch Sa để tôi kiếm đồ ăn mọi người. Trời ơi nhiều đồ ăn quá. Bên đây có xúc xích xiên nướng. 串来串，这是什么肉啊？这是牦牛肉串，多少一串？一串多少8元一个，2个15。8元一个，2个15。好，那2串吧。好。对，要吗？来2串吧。对。好放吗？好的香，来1串。这样1串也行。要2串吗？
是我安排的，我认识。哎，谢谢。一个人一个串吗？再一串，谢谢啊。Tôi vô cái phố này tôi mới sống được mọi người, tại vì nó có nhiều đồ ăn. Còn cái bên kia nó như là một con phố bị bỏ hoang vậy. Cái đó là cái cửa nam nha. Cái hồi nãy là cửa nam của bên Su Khở. Còn tụi tôi cái hôm tụi tôi ở là ở cửa bắc thì nó đỡ hơn. Thịt bò mềm nha. Ngon thế. Bò mềm. Vậy mới sống được tại vì có nhiều đồ ăn vặt. Cái cây này kìa, đẹp lắm rồi. À, cái mì này là mì mà cái xương kìa, trời ơi nhìn cái xương đã không mọi người. Nhiều đồ ăn vặt quá à. Đắng. Tối rồi nên cũng hơi lạnh nữa rồi. Bánh mì này nhìn cũng ngon hơn cái tiệm bánh mì hồi nãy bên kia nữa. Không mua 2 cái đi, mỗi đứa 1 cái. cái này 这种是奶酪包，这个是芋泥包。芋泥包，芋泥。玉米。那哪个比较好吃的？啊？哪个好吃？哎呀，每个人口味不同，我个人我喜欢这种。哦，我知道了。这种手撕面包原味的。这白菜虾米，这白菜虾米，1万。买2个，这个2个。买呗。多少一份呢10元一份来。10元吗？那我帮你，你帮我做一份吧。哪一个？你会做吗？你会吗？你不是你做的吗？À. Cái này nhìn giống như xôi chiên của mình vậy, nhưng mà thực ra nó là đậu hũ. Xong rồi bỏ ớt bên trong, bỏ thêm rau. 另外给我装另外一个袋子。好，谢谢。Này là đậu hũ chiên, đậu hũ kẹp. Tại thấy con bé nó rau á cho nên mới mua ủng hộ mà ai vậy? 10元一个，10元一份有3个里面。10元一份就是3个在里面。这个都是很好吃。Lấy à, 谢谢啊，谢谢啊. Mới ba lớn mà biết buôn bán. Tôi sẽ ăn thử cái món mà của thằng bé đó nó rao. Trời, nó rao nhiệt tình quá, tôi mua ủng hộ ai về. Tôi tưởng nó làm. Ai về đâu má nó làm. 10 đồng hả chị? 10 đồng 3 cái. Ăn thử. Nói chung là hình thức thì giống xôi chiên ở Việt Nam, nhưng gia vị thì hương vị thì khác hẳn. Đây nó có củ cải, đậu hũ ngoài thì đậu hũ chiên bình thường thôi, xong rồi có một cái lớp ớt cay. Chung mà ăn thử cho biết, để lần sau không mua. Not my favorite. Mua ủng hộ đứa bé là chủ yếu. Có nguyên một con đường street food nè. Hôm nay nó còn có thêm một cái vị tê tê nữa, từ có hoa tiêu quá nha. Này là cũng hơi cay cay đó. Ăn mấy này không nè. Cay nha. Tại vì nó có cái lá tiêu, là treo, mấy cái hoa tiêu. Cay quá, cay nha. Cay xé lưỡi luôn mọi người. Bây giờ phải đi kiếm nước. Ê, cái chuyện này bán nấm xào vậy cũng ngon.
Thôi mà tôi cay quá tôi phải đi kiếm nước. Tại vì nó không phải là cay theo kiểu là ớt cay mà là cái mã la với lại cái hoa tiêu á. Trời ơi, con chó này mọi người. Vô đây thay vì mua trà thì tôi đã mua một ly bơ sữa chua hạnh nhân. Chắc là ăn xong no. Nãy cay quá phải mua nước mọi người. Mà cái bây giờ mua nước xong chờ có nước đó, hết cay luôn. Cái lưỡi hết tê à. Con chó bên kia thấy ghét dễ sợ chứ. Tôi đã mua được cái ly này rồi nha mọi người. Uống thử xem. Sữa chua nhưng mà không có cái chua. Thấy có vị bơ, có hạnh nhân xay nó còn hạt á, nên có thể nhai được. Thôi đi, cái này là workshop hay gì hả? Hay là quán ăn vậy? Ủa hình như thấy người ta ngồi ăn nè. Ê quán ăn gì xinh vậy? Ê bánh mì kìa. Ê quán bánh mì này xinh chứ mọi người. Mới phát hiện cái quán mì này nhìn xinh, nên quyết định là vô thử. Vô ăn thử nha mọi người. Nãy nhìn vô tưởng là cái workshop không á, ai về là người ta ăn mì. Ăn thử ấy. Có vẻ ngon á. Ngồi ở đâu? Ngồi ở ngoài hay ngồi ở đâu? Đi ngồi đây luôn đi. Ngồi ở đây luôn đi. Ê, có một cái mì có nấm truffle nữa mà tới 98 tệ một bát lận. Còn mấy cái mì kia thì rẻ hơn. Cái này là beef noodles, mì bò. Cái này là mì sườn nè. Nói chung là nó chỉ có mì thôi. Có mì cà chua với sườn nè. Ê, chắc chị ăn thử cái mì cà chua. Add to cart. Em ăn gì em coi đi. Mình sẽ ăn thử cái mì cà chua nha mọi người. Mì sườn cà chua. Cái quán này xinh lắm. Một cái quán cảm giác nó rất là local và cổ, chứ nó không phải là tiệm nhà hàng. Đã order xong nha mọi người. Tôi order một cái mì sườn với cà chua, là cái nước nó cam cam. Còn bé order một cái mì sườn bò. Nên mình sẽ ăn thử xem ngon không. Mà cái bàn này nó hơi bị thấp. Thế là cái ghế này nó cao so với cái bàn không? Chị phải đổi qua cái ghế này mới đúng. Cái ghế nó cao hơn cho nên không lẽ ăn mà cứ ngồi vậy. Phải đổi vào cái ghế thấp hơn. Ngồi cái ghế này mới ăn. Cái ly này ngon, ăn cái này ngon là gì? Nhưng mà nó ghi là sữa chua nhưng mà không có thấy vị sữa chua lắm nha. Nhưng mà nó lại có vị béo của bơ với lại có thể nhai được hạnh nhân hơn. Chân thượng nha. Nhai hạnh nhân ngon đã. Điên luôn đấy. Nó không có bị ngọt. Bao tiền đấy? Một ngon điên. Không biết nhiêu tiền nữa, quên này phải mở Alipay lên. Cái này ngon cực luôn đấy. Ngon. Oh my god. Người tiền mấy uống. Đó là bởi vì cái quán nó đông không? Thì tí nữa phải quay lại em mua. Chờ đông quá. Ngon ghê. Cái này đâu để chị coi lại chị mua ly này nhiêu tiền. 18 tệ. Rẻ mà ngon này. Wow, đây là mì của tôi. Đây là mì cà chua nè. Còn cái này là cái gì nãy quên rồi. Mì sườn bò. À, em có cái trứng sẵn hả? Chị gọi cái trứng mà. Sao nó bỏ vô của em vậy? Chị gọi trứng hả? Ừ. Thế em góp cho chị. 我问你，请问这个是淡点的吗？刚才我有淡点的哦，这是好淡点的。哦，OK，好，好，谢谢谢啊。对，好。trả Trả lại cái trứng cho tôi.
Tại mềm mềm. Giờ mà có người yêu cầm tóc cho thì tuyệt rồi. Thôi khỏi, cảm ơn, no thanks. Thôi em cần chị ạ. Con gái mình phải được nâng niu chứ. Cái mì sợi mì ngon nha, sợi mì mềm. Thế em nhìn thấy ngon mà. Nếu mọi người xem hết video đến đây và cũng đã xem luôn tập vlog lạc lối ở Lệ Giang của mình thì chắc là mọi người cũng tự có cảm nhận riêng về việc là nên ở cổ trấn nào khi đi Lệ Giang rồi đúng không? Với mình á, thì mình vẫn hài lòng vì đã chọn Thúc Hà cho đợt này, vì đây cũng là lần đầu tiên mình kết hợp vừa đi chơi vừa làm việc ở Trung Quốc, nên là mình muốn đảm bảo có không gian yên tĩnh, phù hợp để làm việc. Tuy nhiên nếu mà chỉ đơn thuần là đi chơi thôi á, thì mình nghĩ là mình sẽ muốn dành nhiều thời gian để khám phá Đại Nghiên và Bạch Sa cổ trấn hơn. Ở Đại Nghiên thì vẫn còn nhiều điểm tham quan mà đợt này mình chưa đi lắm. Còn ở Bạch Sa thì tuy là cổ trấn nhỏ hơn nhưng lại có view thẳng ra núi Tuyết Ngọc Long nè, rất nhiều góc đẹp để mọi người chụp ảnh luôn. Ở đây cũng nhiều đồ ăn vặt hơn nữa. Riêng với Thúc Hà thì mình vẫn nghĩ là mọi người nên ghé qua tham quan. Ở Thúc Hà thì cái đoạn mà gần Cổng Bắc á, có nhiều chỗ đẹp lắm mà nhiều lúc mình mải mê đi nên là quên quay video lại. Mọi người có thể sắp xếp thời gian tham quan chơi trong một ngày hoặc là ở lại một đêm là đủ. Vậy là hành trình ở Lệ Giang của mình khép lại ở đây. Tranh thủ cuối tuần không phải làm việc nên mình sẽ làm một chuyến đi Shangri-La 2 ngày 2 đêm. Vân Anh cũng sẽ đi với mình luôn. Hẹn gặp mọi người ở tập tiếp theo nha.